Thật ra mỗi một vật hay là một người trong cái cuộc sống của chúng ta đó, thì chúng ta biết rằng nó có cội có nguồn, chứ nó không thể có tự nhiên. Tức là một cái cây con, nghĩa là ở đó có một cái cây lớn và nó có những cái rễ và nó mọc lên những cái nụ và những cái mầm. Cho nên nó là đó là thiên nhiên đó. Còn con người mình á, thì mình sinh ra có ông bà cha mẹ. Muốn có mình là có cha mẹ, muốn có cha mẹ là phải có ông bà của cha rồi ông bà của mẹ, rồi làng nước, cái không khí cho mình thở, rồi cái nước của mình uống, rồi cái cọng tre ở đó, rồi cái cọng cải mà mình ăn. Tất cả những cái điều đó nó có dính líu với nhau hết. Và rồi nói gần hơn nữa, tức là cái nghề. Tôi nghĩ rằng tất cả mọi nghề trong trời đất này đều có một cái người thầy để dạy, đều có một người sáng tạo mới ra, và những người đi sau cứ theo đó và rồi phát triển. Và nếu những ai mà vừa phát triển, mà vừa có tấm lòng, vừa có sự biết ơn, thì tôi tin rằng những người đó họ sống trong đời này, họ sẽ được kính trọng và họ sẽ được thành công. Còn đối với nghề hát này thì phải nói rằng tổ rất rõ ràng, đó là những người trước đây, những người hát mở đầu, và chúng tôi là những người đi theo sau, và chúng tôi được học của các bậc tiền bối. Mà như vậy thì cái sự gần gũi và cái sự thiêng liêng đó của một cái sợi dây liên kết với nhau giữa mình với quá khứ hết sức là gần gũi. Và chúng tôi không chỉ là ngày tổ nghề thì mới nhớ tổ, mới nhớ nghề, mà trong suốt cả một cái hành trình mà làm nghệ sĩ để đưa ra những cái tác phẩm để dâng hiến cho cuộc đời, để cho mình thỏa mãn, thì chúng tôi hầu như là nhớ từng lời, nhớ từng cử chỉ, đặc biệt là nhớ cái nhân cách của cái người thầy dạy mình đó. Và chính vì nhờ như vậy cho nên chúng tôi mới giữ được nghề ở trong mắt khán giả. Chúng tôi vừa được thương vừa được trọng. Cho nên ngày giỗ tổ là một ngày hết sức là thiêng liêng. Đó là một cái ngày mà cùng chung với nhau mỗi một tấm lòng ở từng nơi riêng biệt, nhưng mà có một cái chỗ gặp nhau. Đó là cái lòng biết ơn đối với các bậc tiền bối, những người đã khai sinh ra nghệ thuật cải lương. Chúc cho mỗi chúng ta sống trong đời có nhiều dịp may hơn, có sự may mắn nhiều hơn, để chúng ta có thể giữ được một cái tâm trong sáng để làm nghề này, để đừng có phụ công ơn của tổ nghiệp.